cây ngô này hái được rồi. Thế là mình mang những cây ngô lết này ra khu vườn kia cấy nhỉ. Rễ dài lắm này.
Thế chú bảo cháu lấy được chú kết quả xét nghiệm máu của bác sĩ Hồng cháu đã lấy chưa? Dạ cháu lấy rồi đây ạ. Đây cháu gửi chú ạ. Kết quả xét nghiệm máu này là hoàn toàn bình thường. Thế công ty ánh sáng đã chuyển 25% số tiền này cho cháu chưa? Dạ thưa chú là cháu nhận được rồi ạ. Cháu sẽ chuyển 25% này vào tài khoản cho chú. Và ai hỏi thì cháu bảo là cháu không biết. Và tuyệt đối giữ bí mật này cho chú. Dạ thưa chú, thế mình không dùng số tiền này cho dự án này nữa ạ? Số tiền này thì chú vẫn dùng cho dự án. Nhưng bây giờ chú trực tiếp coi như là sử dụng cái dự án này. Và cháu đã có trách nhiệm là chuyển toàn bộ giấy tờ của công ty ánh sáng để sang cho chú. Cái công trình này thì chú sẽ giao cho một người khác quản lý. Thế còn bây giờ là chú sẽ giao cho cháu là trực tiếp quản lý của công trình 36 cho chú. Dạ vâng ạ. Dạ thưa chú, đây là toàn bộ hợp đồng của công ty mình và công ty ánh sáng ạ. Cháu gửi chú ạ. Thế thì bây giờ vì là cháu không liên quan gì đến dự án này nữa. Thế còn trong trường hợp mà ai hỏi thì cháu cứ bảo là cháu không biết. Còn cần thiết thì cháu có thể là thay số điện thoại để cho người ta khỏi làm phiền cho cháu. Bây giờ chú cần cháu là tuyệt đối giữ bí mật trong cái lĩnh vực tài chính liên quan đến công ty ta và công ty ánh sáng. Cháu sẽ làm tốt việc này thì chú sẽ có phần thưởng riêng cho cháu. Dạ vâng ạ, cháu gửi chú ạ. Bây giờ cháu sẽ về cái dự án 36 làm việc cho chú. Vâng ạ. Vâng ạ, chú ạ.
bây giờ xã không mất trí nhớ rồi, ta cần phải giải quyết càng nhanh càng tốt. Thế ra nào, giờ cháu có bận gì không? Không lên chỗ văn phòng chú gặp có tí việc. Lên ngay nhá. Mình phải giải quyết việc này, không có làm sao mất biết thì hết việc.
Thế thì cái dự án của công ty cháu mà đã giao cho cháu làm chung đấy, thì cái hồ sơ thì cháu nghiên cứu cho thấy thế nào? Dạ cháu cũng xem xét cái hồ sơ của dự án đó rồi ạ. Cháu thấy cái dự án đó rất là tốt. Nếu cháu thấy cái dự án đó tốt ấy, thì cháu chuyển cho chú 25% số tiền của cái dự án đấy để chú mua máy móc cũng như thiết bị để thi công. Cái số tiền đấy bên công ty cháu đã chuyển cho bên công ty chú rồi mà. Thế thì số tiền đó cháu chuyển cho công ty chú bao giờ mà chú vẫn chưa thấy nhận được nhỉ? Số tiền đó cháu đã chuyển ngay lấy hôm mà đã ký hợp đồng với chú. Thế thì cháu chuyển cho ai? Cháu chuyển cho kế toán viên chú ạ. Cái việc kế toán viên ấy của công ty chú ấy, thì đã nghỉ việc từ lâu rồi. Thế còn toàn bộ giấy tờ sổ sách bàn giao cho chú ấy, thì chú không thấy có cái khoản tiền mà của công ty cháu ấy đã chuyển sang cho chú. Chú có thể xem lại giúp cháu được không? Chính tay cháu hôm nay đã chuyển cái số tiền này sang cho công ty chú. Về phần này là chú đã kiểm tra rất là kỹ rồi. Trong tất cả mọi giấy tờ mà Tuyên bàn giao cho chú ấy, thì không có một nội dung gì mà cái số tiền mà công ty của cháu đã chuyển sang cho chú. Vâng, chú đợi cháu một lát đấy, để cháu hỏi cho kế toán bên xem chắc chắn sẽ đã có cái hiểu nhầm gì ở đây. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Thuê bao quý khách vừa gọi, tạm thời không liên lạc được. Thế nhỉ, sao không gọi được cho cô ấy nhỉ? Cái này thì chú cũng không biết đâu. Nhưng nếu bên công ty của cháu ấy mà không chuyển tiền cho chú, thì cái dự án này là chú sẽ chuyển cho công ty khác, mà công ty của cháu sẽ phải bồi thường cái thiệt hại trong hợp đồng của hai bên đã cam kết với nhau. Rõ ràng là cái số tiền đấy là bên công ty cháu đã chuyển cho bên chú rồi mà. Chú xem ký lại giúp cháu với. Tất cả giấy tờ mà Viên để làm chú cũng đã kiểm tra rất kỹ rồi, không có cái số tiền mà chuyển vào cái tài khoản của công ty chú, nên cháu có thể về kiểm tra lại. Vâng, đó chào chú. Thì ra là cháu còn lon bằng xanh lắm. Bà Nghĩa à, tôi có chuyện này muốn nói với bà. Bà thử kiểm tra xem cậu phó giám đốc của công ty bà ấy là ký hợp đồng với lại công ty của tôi, nhưng đến bây giờ là tôi chưa nhận được số tiền nào mà do hai bên đã ký hợp đồng với nhau. Và tôi có hỏi cậu đấy thì cậu đấy bảo là cái số tiền đó là cậu ấy đã chuyển rồi. Tôi đang nghi cậu phó giám đốc của công ty bà ấy là tham ô cái số tiền đó.
Vâng, tôi chào bà nhé. Cháu đang làm gì đây? Ô, bác Lan, bác làm cái chỗ bếp này. À thế à? Bác xuôi quê về rồi à? Ừ, bác chưa quên về rồi. Bác vào đây ngồi đi. Anh đi lấy hôm mà làm nước dẹp nhỉ? Vâng. Cũng xem anh ấy hộ cháu nữa bác. À. Bác ngồi đây ạ. Bác ngồi luôn. Dạo này cháu khỏe không? Cháu vẫn thế. Thế còn bác ạ? Bác về quê có tìm được thông tin gì của con gái không? Không chỉ đâu cháu ạ. Thôi bác cứ uống nước đi. Rồi mình sẽ hỏi thông tin xem có ai biết không bác. Cháu biết rồi. Vâng. Thôi bác đừng buồn nữa nhé. Để cháu nhờ anh Sáng xem anh ấy có giúp bác tìm được con gái không. Đã cảm ơn cháu nhé. Vâng, không có gì ạ. Bác Lan,
Sao cháu thấy bác buồn mà mệt mỏi thế? Bác về quê có chuyện gì ạ? Chỉ tiêu à? Thực ra thì bác cũng chưa về quê đâu. Trên đường về bác bị bọn xấu nó cướp hết tiền. Thế họ có làm gì bác không? Thôi, bác chỉ ngã một lúc không sao cả. Sao họ ác thế nhở? Thế bác có bị mất nhiều tiền không? Mất nhiều đấy cháu ạ. Mà bác bị họ cướp mất tiền như thế, bác đã báo cảnh sát chưa ạ? Thực ra thì cái số tiền đấy không phải tiền của bác. Mà cái số tiền đấy là bác lấy tiền là vàng của cái cậu thanh niên mà hôm vừa rồi cháu đem ở đây giúp đỡ cậu đấy. Ui, bác lấy tiền của anh ở đây ạ? Sao bác lại lấy tiền của cái anh thanh niên đấy? Mà số tiền đấy có nhiều không bác? Lúc bác lấy anh ấy có biết không ạ? Thật ra cái số tiền đấy một cái vòng vàng nên số tiền đấy rất lớn. Mà lúc ấy bác mải đi tìm con gái nên nghĩ không có cách nào đành lấy của cậu đấy. Nên là bây giờ bác không biết làm nào được. Lấy tiền với vàng như thế, cái anh ấy có biết không bác? Không, lúc ấy là bác lấy tiền và vàng của cậu ấy là cậu chưa tỉnh ấy. Lấy xong một cái là bác đi luôn. Ôi bác ơi, sao bác lại lấy tiền của anh ý? Bây giờ số tiền với vàng bác lại còn bị họ cướp nữa. Bây giờ bác cháu mình lấy đâu ra tiền để trả nợ cho anh ấy bây giờ? Số tiền và vàng đấy cháu không phải lo đâu. Bác đã rất là hối hận. Bác đã đi tìm bằng được cậu thanh niên đấy và bác đã nói chuyện với cậu thanh niên đấy rồi. Thế bác gặp anh ý và nói là bác lấy tiền với vàng như thế thì anh ý nói thế nào ạ? Cậu ấy bảo như là thôi thì cái số tiền bác lấy ấy thì cháu cũng không truy cứu với cảnh sát đâu. Thì coi như cháu đã trả ơn cho bác lấy thuốc chữa cho cháu trong thời gian vừa rồi. Nhưng mà đáng nhẽ ra bác cũng không lấy cái số tiền với vàng đấy đâu bác ạ. Đúng rồi. Nhưng lúc ấy bác cũng không còn cách nào khác nữa. Nghĩ cũng hơi bị quẩn. Nên bác có thấy tủi thân lắm cháu ạ. Thôi, bác đừng buồn nữa. Đáng nhẽ ra bác cũng không nên lấy tiền với vàng của anh ấy. Nhưng mà bác gặp anh ấy và xin lỗi như thế cũng may. Anh ấy là người tốt nên không truy cứu việc này. Nếu không, hai bác cháu mình cũng không biết lấy đâu ra tiền với vàng để trả cho anh ấy đâu bác ạ. Đúng rồi cháu ạ. Bác nghĩ rất ân hận vì nào đi bác không làm như thế. Vâng, nếu có gì khó khăn thì bác cứ nói với cháu. Tuy cháu không có tiền để giúp bác, nhưng cháu với bác sẽ cùng cố gắng để tìm cách đi tìm thông tin con gái của mình. Cảm ơn cháu nhé. Vâng. Hôm trước bác bị đói quá, đi về đây gặp cháu nhưng không thấy cháu ở nhà. Thế thấy có ít cơm ở nồi bác ăn hết. Thế cháu về cháu có biết là bác về đây ăn cơm không? À, bác về đây ăn cơm nguội với cá kho của cháu ạ? Ừ. Thế mà làm cháu sợ quá, cháu cứ tưởng là ai. Sao bác về đây mà không đợi cháu đi làm về? Bác cũng ngại, không muốn gặp cháu. Nên là bác thấy có cơm là bác cũng nói quá, bác ăn vội ít cơm xong là bác đi tìm cậu thanh niên ấy luôn để nói cho cậu ấy hiểu cho. Vâng. Dù sao thì bác cũng đi gặp anh ấy để xin lỗi như thế là cũng đúng rồi bác ạ. Nhưng mà bây giờ làm thế nào để biết được cái nhóm người lấy tiền và cướp vàng của bác đấy là ai, để mà gặp họ, bắt họ trả lại nhỉ bác nhỉ? Bây giờ chắc các cậu lấy tiền của bác chắc là họ cũng chịu hết rồi. Cái đấy cũng không phải tiền của mình nên báo cảnh sát cũng khó lắm bác ạ. Đúng rồi. Thôi bây giờ trước mắt thì bác cứ ở đây với cháu. Thì cháu nghĩ cách xem có lấy lại được số tiền với vàng đấy không. Đây thì cháu biết đâu. Cảm ơn chị nhé. Không có gì đâu ạ.
toán của công ty. Hôm nay chưa đến công trường kiểm tra à? Hôm nay em không anh ạ. Em cũng vừa mới đi gặp giám đốc công ty Trường Phát rồi. Có vấn đề gì không mà anh thấy em căng thẳng thế? Thế em gặp giám đốc của công ty Trường Phát có vấn đề gì hả em? Anh ạ, vừa rồi công ty mình cũng có ký hợp đồng làm chung với công ty Trường Phát một dự án ấy, thì cũng đã ký hợp đồng và em cũng đã chuyển cho họ 25% là tổng giá trị gói công trình để họ chuẩn bị mua máy móc, nhưng mà em không hiểu kiểu gì. Nãy em đi gặp giám đốc thì ông bảo là chưa nhận được một khoản tiền nào ấy. Thế có đúng là em đã chuyển 25% giá trị của công trình đó không em? Dạ vâng, em cũng đã chuyển 25% là tổng giá trị của công trình cho bên họ. Theo đúng đồng giữa hai bên mà bảng đồng thì em vẫn giữ đấy. Được, em vào đây xem. Thế em đã chuyển số tiền đó cho giám đốc công ty hay là nhân viên của bên công ty đó? Dạ, em chuyển số tiền đấy cho kế toán bên họ anh ạ. Mà giám đốc bên họ thì lại bảo là kế toán đấy nghỉ việc lâu rồi, mà bên họ thì cũng chưa nhận được khoản tiền nào từ bên mình chuyển. Em đã gọi điện thoại để xác minh về vấn đề này chưa? Dạ, em có gọi điện là cho cô ấy nhưng mà thuê bao không liên lạc được anh ạ. Giám đốc bên họ cũng có nói là khi cô ấy nghỉ cô cũng bàn giao lại tất cả những giấy tờ. Nhưng giám đốc bảo là trong tất cả những giấy tờ đấy thì cũng không nhận được khoản tiền nào từ bên mình chuyển anh ạ. Sao này có thể thấy được nhỉ? Đây là một khoản tiền rất lớn. Số tiền đó là do kế toán của công ty mình chuyển hay là em chuyển? Lúc đấy kế toán mình có việc là anh ạ. Thế là số tiền đấy để do em chuyển. Tại sao thế nhỉ? Số tiền do chính tay em chuyển mà công ty bên họ không nhận được. Còn tại sao nữa? Chuyển 2 năm rõ 10 rồi mà con còn không hiểu à? Có phải là cậu thấy con tôi mất trí nhớ mà cậu nhân cơ hội này để cậu lấy số tiền của công ty để làm của riêng mình à? Dạ không, bác cháu không làm những chuyện như thế đâu. Mẹ, cái gan cậu ấy không như thế mẹ nghĩ đâu mẹ. Khi con người ta thấy nhiều tiền á thì người ta sẽ nảy sinh ra lòng tham ấy. Mẹ, cái gan cậu ấy cũng đã làm việc với con và công ty nhà mình cũng lâu rồi. Con nghĩ chắc chắn cái gan cậu ấy sẽ không làm như thế này đâu mẹ. Con á, đừng có tin người quá. Rồi á, mất cả công ty ấy. Thưa bác, cháu không bao giờ lấy số tiền của công ty là của riêng mình. Và tất cả số tiền cháu chuyển ấy thì đều có trong hợp đồng. Thưa bác, đây hợp đồng đây ký kết giữa hai bên này, cháu vẫn còn giữ được. Thôi, cậu đừng có diễn nữa. Những cái lời nói của cậu này ấy, chỉ lừa được con trai tôi thôi. Chứ còn chuyện của cậu á, ông Tuấn ông ấy nói hết với tôi rồi. Cậu á, không có chuyển một số tiền nào sang bên của họ hết. Là có sự hiểu lầm nào đây rồi? Rõ ràng là chính tay cháu đã chuyển tiền cho họ mà. Thế ông Tuấn đã nói gì với bác ạ? Ông Tuấn ông ấy nói với tôi ấy là giữa công ty bên mình và bên công ty ông ấy chưa có một giao dịch gì về kinh tế cả. Mà thôi tốt nhất là không phải nói nhiều nữa. Cậu á, bằng mọi giá cậu phải lấy lại số tiền mang về cho công ty thôi. Thưa bác, cái số tiền đấy mình đã chuyển cho họ để đầu tư vào dự án rồi. Thì bây giờ mình làm sao mà lấy lại được? Tôi không cần biết. Cậu muốn làm thế nào làm.
Còn nếu không ấy, con trai tôi mà không cho cậu nghỉ việc ấy, thì tôi sẽ là người cho cậu nghỉ việc. Mẹ cứ bình tĩnh lại đi đã. Cái việc này cần phải điều tra, chứ mẹ không thể nào đuổi việc Egan được. Con cứ để yên cho mẹ giải quyết. Bây giờ bệnh của con đang không nhớ lúc quên. Mẹ cứ bình tĩnh lại đi. Egan cậu ấy cũng nói đúng đấy. Bây giờ mình đã chuyển số tiền đó để đầu tư vào dự án rồi, thì mình sẽ không lấy lại được đâu mẹ. Nếu như không lấy lại được cái số tiền đấy ấy, thì chắc chắn là cậu ta sẽ lấy rồi. Rõ ràng là cháu cũng đã chuyển cái số tiền này cho họ, nhưng mà không hiểu sao là họ lại không nhận được. Đúng là cậu lấy cái số tiền này, cho nên là bây giờ cậu không còn gì để giải thích nữa. Tốt nhất ấy là bây giờ cậu cầm cái bản hợp đồng này về rồi mang cái số tiền này trả cho tôi. Egan, bây giờ anh cũng đang học, thì em cứ về nhà đi, rồi anh em mình sẽ tìm cách giải quyết vấn đề này. Anh không muốn em ở đây rồi nghe những lời của anh nhé. Bây giờ em cứ về đi. Cảm ơn các bạn. Mẹ, đây là trách nhiệm của con với Egan, chứ không phải riêng gì mình cậu ấy đâu. Mà mẹ cũng không nên nói nặng lời với cậu ấy như thế. Con cứ để yên cho cậu mang số tiền đến đây trả, rồi mẹ sẽ là người đứng ra đi đầu tư về dự án này.